sẽ cùng tiến đến và cùng đeo găng tay và cùng cầm kéo để thực hiện nghi thức cùng với chúng tôi sau 3 tiếng đến cùng với chúng tôi trong buổi tối ngày hôm nay. Được mời quý vị, chúng ta sẽ sau khi đeo găng tay, xin được mời quý vị, chúng ta sẽ cùng cầm kéo và cùng thực hiện nghi thức sau 3 chuyến đến của chúng tôi ngày hôm nay. Và không biết là ban lãnh đạo của chúng ta đã sẵn sàng chưa ạ? Quý vị sẵn sàng chưa ạ? Và xin được mời quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng mắt về cùng vào sân khấu để cùng đến với nghi thức các phần khai trường chi nhánh tại Phúc Vinci Quy Nhơn. Và ngay bây giờ, 3, 2, 1, xin mời! Và xin chào tất cả quý vị, như vậy thì những tại Phúc Vinci Quy Nhơn của chúng tôi chính thức khai trường để phục vụ tất cả quý vị. Chúc cho chi nhánh tại Phúc Vinci Quy Nhơn tham quan hồng tóc mã đáo thành công.